Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc chăn hoa cẩm tú cầu như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len Susan Family 5, và ở đây thì các bạn cần phải có 4 màu. Với màu trắng thì các bạn cần phải có 2 cuộn. Với cái màu còn lại mỗi màu thì các bạn cần phải có 1 cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sử dụng len màu trắng kem để móc phần thân giữa của chăn, và để móc trước đó là các bạn cần phải tạo một vòng tròn ma thuật, và cách tạo sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ để 2 ngón tay song song với nhau như thế này, sau đó các bạn sử dụng len quấn quanh 2 ngón tay này một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một vòng tròn rồi thì các bạn sẽ lấy vòng tròn ra khỏi 2 ngón tay. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này, kéo len qua, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Sau đây các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này, móc liên tục 12 mũi móc kép cùng một vòng tròn. Sau đó để cho cái vòng tròn này trở nên khép kín thì các bạn sẽ cầm cái sợi len ở ngoài cùng này và kéo lại cho thật chặt. Bước tiếp theo, để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để cho cái hình tròn này to dần qua các dòng thì bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi các bạn sẽ tăng mũi cho mình. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, sau đó các bạn sẽ đâm kim móc vào cho mũi đầu tiên này, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân. Sau đó thì các bạn sẽ gài lên 1 mũi móc xích. Như vậy công thức tăng mũi cho dòng thứ hai đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân. Và khi các bạn móc lên 2 mũi móc kép cùng một chân được tính là một cụm, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là 1 mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên 1 mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và để móc dòng thứ ba trước hết đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Và công thức tăng mũi cho dòng thứ ba đó là các bạn sẽ chia các chân mũi này ra thành từng cụm, và mỗi cụm là gồm có 2 chân mũi, và các bạn chỉ tính các chân mũi mà các bạn móc lên bằng các mũi móc kép, không tính chân mũi mà các bạn móc lên bằng các mũi móc xích. Và với chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ móc một mũi móc kép trên một chân mũi, và với chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là 1 mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ ba. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ ba và còn lại một chân mũi móc xích cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua chân mũi móc xích cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư, và để móc dòng thứ tư trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Và công thức tăng mũi cho dòng thứ tư đó là các bạn sẽ chia các chân mũi móc kép ra thành từng cụm. Mỗi cụm là gồm có 3 chân mũi, 1, 2 và 3. 1, 2 và 3. Thì với chân mũi thứ nhất và chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc mỗi mũi móc kép trên mỗi chân mũi, và với chân mũi thứ ba thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là 1 mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ tư và còn lại một chân mũi móc xích cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ tư và còn lại một chân mũi móc xích cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua chân mũi móc xích cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ năm, và để móc dòng thứ năm trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích. Và công thức tăng mũi cho dòng thứ năm đó là các bạn sẽ chia các chân mũi móc kép ra thành từng cụm, mỗi cụm là gồm có 4 chân mũi, 1, 2, 3 và 4, 1, 2, 3 và 4. Thì với chân mũi thứ nhất, thứ hai và thứ ba thì các bạn sẽ móc mỗi mũi móc kép trên mỗi chân mũi, và với chân mũi thứ tư thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại một chân mũi móc xích cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ năm và còn lại một chân mũi móc xích cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua chân mũi móc xích cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ năm rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 6, và bắt đầu từ dòng thứ 6 trở đi, công thức tăng mũi sẽ là như sau. Đó là vị trí mà các bạn tăng mũi cho mỗi cụm qua mỗi dòng sẽ tăng thêm cho một. Ví dụ ở dòng thứ tư là nằm ở chân mũi thứ ba, dòng thứ năm là nằm ở chân mũi thứ tư, như vậy dòng thứ 6 sẽ nằm ở chân mũi thứ năm. Và công thức tăng mũi cụ thể mình sẽ để ở màn hình của video này, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích, và các bạn sẽ áp dụng công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ 25 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 25 rồi thì các bạn đã đạt được một cái đường kính hình tròn là 64 cm. Thì như vậy là các bạn đã móc xong phần thân giữa rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ đổi sang len màu xanh lá và móc lên dòng thứ 26. Và ở dòng thứ 26 này các bạn sẽ móc phần lá, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, sau đó dùng len màu xanh lá và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 5 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua hai chân mũi, đó là chân mũi thứ hai và chân mũi thứ ba, đâm kim móc vào chân mũi thứ tư này và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã có được cụm lá đầu tiên rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cụm lá thứ hai, và bắt đầu từ cụm lá thứ hai này cách móc sẽ tương tự giống như là cụm lá thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 26 và còn lại hai chân mũi cuối cùng như thế rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua hai chân mũi cuối cùng này, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 26 rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 27, và để móc dòng thứ 27 trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ của cụm lá thứ nhất và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích. Sau đó các bạn lại đâm kim móc vào phần lỗ của cụm lá thứ nhất và móc liên tục 4 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là một mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn lại gầy lên 3 mũi móc xích, 1, 2 và 3. Sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ của cụm lá thứ nhất và móc lên một mũi móc đơn.
Như vậy là các bạn đã móc xong cụm lá thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc cụm lá thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của cụm lá thứ hai và móc lên một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 7 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi 1, 2 và 3, đâm kim móc vào chân mũi thứ tư và móc lên một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của cụm lá thứ hai và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã móc xong cụm lá thứ hai rồi, và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước xen kẽ của cụm lá thứ nhất và cụm lá thứ hai với các cụm lá còn lại, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 27 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang lên màu hồng và móc lên dòng thứ 28. Và ở dòng thứ 28 này các bạn sẽ móc phần hoa, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên của cụm lá thứ nhất, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua phần lỗ đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên, móc lên một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn lại gài lên 2 mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên, móc liên tục 4 mũi kép đôi cùng một phần lỗ. Sau đó thì các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã có được cánh hoa thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ thứ hai và móc lên cánh hoa thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ thứ hai và móc lên một mũi móc đơn. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là cánh hoa thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết phần lỗ cuối cùng là cánh hoa thứ 5 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết cánh hoa thứ 5 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ lật lại, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của cánh hoa thứ nhất và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong bông hoa thứ nhất rồi. Với các bông hoa còn lại cách móc cũng sẽ tương tự giống như là bông hoa thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn chỉ móc các bông hoa này ở cụm lá thứ nhất, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây nha. Ok, bước cuối cùng đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và giấu đi những đoạn len thừa. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc chăn hoa cẩm tú cầu như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.